Một trong những phát triển thú vị nhất với mô hình Sequence to Sequence là sự trỗi dậy của nhận dạng giọng nói rất chính xác. Chúng ta đang gần kết thúc khóa học, nhưng tôi muốn dành một vài video để cung cấp cho bạn một ý tưởng về cách các mô hình Sequence to Sequence được áp dụng cho dữ liệu âm thanh, chẳng hạn như giọng nói. Vậy vấn đề nhận dạng giọng nói là gì? Bạn được cung cấp một đoạn âm thanh X và công việc của bạn là tự động tìm ra bản ghi văn bản Y. Vậy một đoạn âm thanh, nếu bạn vẽ đồ thị trông như thế này, trục hoành ở đây là thời gian. Và micro làm là đo những thay đổi rất nhỏ trong áp suất không khí. Và cách bạn nghe thấy giọng nói của tôi, ngay bây giờ là tai của bạn đang phát hiện những thay đổi nhỏ về áp suất không khí, có thể được tạo ra bởi loa hoặc tai nghe của bạn. Và do đó, một đoạn âm thanh như thế này biểu diễn, bạn biết đấy, cơ bản là áp suất không khí theo thời gian. Và nếu đoạn âm thanh này là tôi nói, theo Quick Brown Fox, thì hy vọng một thuật toán nhận dạng giọng nói có thể nhập đoạn âm thanh đó và xuất ra bản ghi. Và bởi vì ngay cả tai người cũng không xử lý dạng sóng thô, nhưng tai người có cấu trúc vật lý đo lượng cường độ của các tần số khác nhau. Một bước tiền xử lý phổ biến cho dữ liệu âm thanh là chạy đoạn âm thanh thô của bạn và tạo ra một phổ ảnh. Vì vậy, đây là một đồ thị nơi trục hoành là thời gian và trục tung là tần số và cường độ của các màu sắc khác nhau, cho thấy lượng năng lượng. Vậy âm thanh lớn như thế nào ở các tần số khác nhau, tại các thời điểm khác nhau, và vì vậy, các loại phổ ảnh này, hoặc bạn cũng có thể nghe mọi người nói về đầu ra bộ lọc băng tần, thường là một bước tiền xử lý phổ biến trước khi âm thanh được đưa vào thuật toán học. Và tai người thực hiện một phép tính khá tương tự như bước tiền xử lý. Vì vậy, một trong những xu hướng thú vị nhất trong nhận dạng giọng nói là đã có một thời, các hệ thống nhận dạng giọng nói từng được xây dựng bằng cách sử dụng âm vị. Và đây là những gì chúng ta có thể gọi là đơn vị âm thanh cơ bản được thiết kế thủ công. Vì vậy, theo Quick Brown Fox sẽ được biểu diễn dưới dạng âm vị. Tôi sẽ đơn giản hóa một chút, nhưng bạn nói, The có âm D và Quick có âm K. Và các nhà ngôn ngữ học đã từng viết ra những đơn vị âm thanh cơ bản này và cố gắng chia nhỏ ngôn ngữ thành những đơn vị âm thanh cơ bản này. Ví dụ Brown, đây không phải là âm vị chính thức được viết bằng ký hiệu phức tạp hơn nhưng các nhà ngôn ngữ học đã từng đưa ra giả thuyết rằng việc viết âm thanh theo các đơn vị âm thanh cơ bản được gọi là âm vị sẽ là cách tốt nhất để thực hiện nhận dạng giọng nói. Nhưng với Deep Learning đầu cuối, chúng tôi nhận thấy rằng biểu diễn âm vị không còn cần thiết nữa. Nhưng thay vào đó, bạn có thể xây dựng các hệ thống nhập một đoạn âm thanh và trực tiếp xuất ra bản ghi mà không cần sử dụng các biểu diễn được thiết kế thủ công như thế này. Một trong những điều khiến điều này có thể xảy ra là việc sử dụng các bộ dữ liệu lớn hơn nhiều. Vì vậy, các bộ dữ liệu học thuật về nhận dạng giọng nói có thể lên đến 300 giờ. Và trong giới học thuật, một bộ dữ liệu 3.000 giờ âm thanh được phiên âm sẽ được coi là kích thước hợp lý. Vì vậy, rất nhiều nghiên cứu đã được thực hiện, rất nhiều bài báo nghiên cứu đã được viết về các bộ dữ liệu có dung lượng vài nghìn giờ. Nhưng các hệ thống thương mại tốt nhất hiện nay được đào tạo trên 10.000 giờ và đôi khi hơn 100.000 giờ âm thanh. Và nó thực sự đang chuyển sang các bộ dữ liệu âm thanh lớn hơn nhiều, bộ dữ liệu âm thanh phiên âm với cả X và Y. Cùng với các thuật toán Deep Learning đã thúc đẩy nhiều tiến bộ trong nhận dạng giọng nói. Vậy làm thế nào để bạn xây dựng một hệ thống nhận dạng giọng nói? Trong video cuối cùng, chúng ta sẽ nói về mô hình Attention. Vì vậy, một điều bạn có thể làm là thực sự làm điều đó. Trong đó, trên trục hoành, bạn đưa vào các khung thời gian khác nhau của đầu vào âm thanh, và sau đó bạn có một mô hình Attention, cố gắng xuất ra bản ghi như theo Quick Brown Fox hoặc những gì đã được nói. Một phương pháp khác có vẻ hiệu quả là sử dụng chi phí CTC cho nhận dạng giọng nói. CTC là viết tắt của Connection Loss Temporal Classification và là công trình của Alex Gray, Santiago Fernandez, Faustina Gomez
và Eugen Schmidt-Huber. Sau đây là ý tưởng. Giả sử đoạn âm thanh là của ai đó nói, theo Quick Brown Box. Chúng ta sẽ sử dụng một mạng neuron có cấu trúc như thế này với số lượng đầu vào x và đầu ra y bằng nhau. Và tôi đã vẽ một mạng ENN một chiều đơn giản cho mục đích này. Nhưng trong thực tế, đây thường sẽ là một LSTM hai chiều hoặc VRU hai chiều và thường là một mô hình sâu hơn. Nhưng lưu ý rằng số bước thời gian ở đây rất lớn và trong nhận dạng giọng nói, thường thì số bước thời gian đầu vào lớn hơn nhiều so với số bước thời gian đầu ra. Ví dụ, nếu bạn có 10 giây âm thanh và các đặc trưng của bạn đến ở tần số 100 Hz, tức là 100 mẫu mỗi giây, thì một đoạn âm thanh 10 giây sẽ có kết quả là 1.000 đầu vào, đúng không? Vậy có 100 Hz nhân 10 giây kết thúc với 1.000 đầu vào. Nhưng đầu ra của bạn có thể không có 1.000 bằng chữ cái, có thể không có 1.000 ký tự. Vậy bạn làm gì? Hàm chi phí CTC cho phép LNN tạo ra một đầu ra như thế này. TTT có một ký tự đặc biệt gọi là ký tự trống mà tôi sẽ viết bằng dấu gạch dưới ở đây. H trống trống. Và sau đó có thể là một dấu cách, tôi sẽ viết như thế này. Vậy đó là một dấu cách và sau đó trống. Quy, trống. Và đây được coi là một đầu ra chính xác cho phần đầu tiên của khoảng trắng Quick với chữ Quy. Và quy tắc cơ bản cho hàm chi phí CTC là thu gọn các ký tự lặp lại không được phân tách bằng khoảng trống. Để rõ ràng, tôi đang sử dụng dấu gạch dưới này để biểu thị ký tự trống đặc biệt và điều đó khác với ký tự dấu cách. Vì vậy, có một dấu cách ở đây giữa the và Quick, vì vậy tôi nên xuất ra một dấu cách. Nhưng bằng cách thu gọn các ký tự lặp lại không được phân tách bằng khoảng trống, nó thực sự đã thu gọn chuỗi thành và sau đó là dấu cách EQ. Và điều này cho phép mạng neuron có 1.000 đầu ra bằng cách lặp lại các ký tự nhiều lần hoặc chèn một loạt ký tự trống và vẫn kết thúc bằng một bản ghi văn bản đầu ra ngắn hơn nhiều. Vì vậy cụm từ này, theo Quick Brown Fox, bao gồm cả dấu cách thực sự có 19 ký tự. Và nếu bằng cách nào đó mạng neuron bị buộc phải xuất ra 1.000 ký tự bằng cách cho phép mạng chèn các ký tự trống và các ký tự lặp lại, thì nó vẫn có thể biểu diễn đầu ra 19 ký tự này với 1.000 giá trị đầu ra y này. Vì vậy, bài báo này của Alex Grace, cũng như hệ thống nhận dạng giọng nói Deep Speech của Baidu mà tôi đã tham gia, đã sử dụng ý tưởng này để xây dựng các hệ thống nhận dạng giọng nói hiệu quả. Vậy tôi hy vọng điều đó cung cấp cho bạn một cảm nhận sơ bộ về cách các mô hình nhận dạng giọng nói hoạt động, mô hình Attention Like hoạt động và mô hình CTC hoạt động và trình bày hai tùy chọn khác nhau về cách xây dựng các hệ thống này. Ngày nay, việc xây dựng một hệ thống nhận dạng giọng nói quy mô sản xuất hoặc hiệu quả là một nỗ lực khá lớn và đòi hỏi một bộ dữ liệu rất lớn. Nhưng những gì tôi muốn làm trong video tiếp theo là chia sẻ với bạn cách bạn có thể xây dựng một hệ thống phát hiện từ kích hoạt hoặc hệ thống phát hiện từ khóa. Điều này thực sự dễ dàng hơn nhiều và có thể thực hiện được ngay cả với lượng dữ liệu nhỏ hơn hoặc hợp lý hơn. Vậy hãy nói về điều đó trong video tiếp theo.